Hãy nhìn lên nóc chiếc xe bạn đang đi hoặc bất kỳ chiếc ô tô hiện đại nào đang lướt trên đường. Miếng nhựa hình vây cá mập nhỏ nằm ở vị trí cao nhất đó, bạn nghĩ người ta gắn vào chỉ để cho đẹp hoặc cùng lắm là để thay thế cái anten dâu cho đỡ vướng khi lùi vào những hầm chung cư thấp tẻ đúng không? Chính sai lầm tai hại đó đang âm thầm biến chiếc xe của bạn thành một thực thể mù, điếc và sẵn sàng tặng cho bạn một hóa đơn sửa chữa lên tới cả 100 triệu đồng sau một trận mưa rào hay một lần đi rửa xe bừa bãi. Tại sao một cấu trúc vô tri dài chưa đầy 15 cm lại được các kỹ sư BMW hay Hyundai xem là tử huyệt có thể kích hoạt những vụ kiện tập thể nghìn đô tại Mỹ? Và bên trong chiếc vỏ nhựa mô phỏng sát thủ đại dương đó thực sự ẩn giấu những bí mật công nghệ gì? DECODE 360 Lab mến chào quý vị và các bạn. Trước khi cùng nhau dùng chiếc kính hiển vi tưởng tượng để lột trần sự thật chấn động này dưới góc nhìn khoa học, từ cơ quan an toàn giao thông Mỹ hay còn gọi là NHTSA, các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Sự ủng hộ của quý vị chính là động lực lớn nhất để kênh tiếp tục đào sâu, giải mã và mang đến những video chất lượng hơn mỗi ngày. Là một người luôn tò mò với thế giới xung quanh, tôi đã không chấp nhận vẻ bề ngoài hời hợt của chiếc vây cá mập này. Khi lật dở các báo cáo lỗi kỹ thuật công khai của hãng xe lớn, tôi nhận ra chúng ta đang thờ ơ với một trung tâm đầu não viễn thông all-in-one của chiếc xe. Nó không sinh ra để làm cảnh, mà là một kỳ quan kỹ thuật tinh vi, đang gồng gánh toàn bộ hệ thống định vị GPS, sóng 5G và lá chắn khí động học cho bạn mỗi khi nhấn ga. Nhưng sự thật bên dưới lớp vỏ nhựa ấy còn điên rồ hơn những gì bạn có thể tưởng tượng. Để tôi kể cho bạn nghe một thí nghiệm trực quan thế này, mỗi khi bạn đưa chiếc xe của mình lao đi với vận tốc 120 km/h trên tuyến cao tốc Long Thành, Dầu Giây hay Pháp Vân, Cầu Giẽ, chiếc xe của bạn không chỉ đơn thuần là di chuyển, mà nó đang thực hiện một cuộc chiến sinh tử để xé toạc bức tường không khí vô hình phía trước. Nếu là những con xe đời cũ, xài cái anten dâu dài ngoằng, bạn có biết điều gì sẽ xảy ra không? Theo tài liệu nghiên cứu động lực học chất lưu từ Hiệp hội Kỹ sư ô tô quốc tế, gọi tắt là SAE International, cụ thể là bài báo khoa học mang số hiệu SAE Technical Paper 2018-1-732 mà tôi đã cất công tìm kiếm, chiếc anten dạng thanh trụ cổ điển đó chính là một chướng ngại vật thô bạo. Nó sẽ toạc luồng khí lưu thông, tạo ra một hiện tượng vật lý gọi là hiện tượng xả xoáy von Karman. Những luồng xoáy rối này bám liên tục theo thân anten, đập chăn chát vào bề mặt tôn của mui xe, tạo ra các rung động vi mô và sinh ra tiếng rít gió lọt trực tiếp vào khoang cabin. Nguy hiểm hơn, luồng xoáy này tạo ra một vùng áp suất âm rất lớn phía đuôi xe, ghi chiếc xe lại như một bàn tay vô hình, làm tăng lực cản tổng thể và trực tiếp ngốn thêm một lượng xăng không nhỏ của bạn. Chính lúc này, tôi mới thấy khâm phục bộ óc của các kỹ sư ô tô khi họ quyết định học tập kẻ săn mồi, tiến hóa hàng triệu năm dưới đáy đại dương, cá mập. Khi áp dụng biên dạng hình học thuôn cong như vây lưng cá mập lên nóc xe, dòng khí khi chạm vào mui xe sẽ bị buộc phải tăng tốc mượt mà và phân tách đều sang hai bên bề mặt. Nó triệt tiêu hoàn toàn sự hình thành các vòng xoáy hỗn lưu nguy hiểm bám đuôi xe. Kết quả đo lường cụ thể từ nghiên cứu của SAE chỉ ra rằng thiết kế vây cá mập giúp làm giảm hệ số cản gió tổng thể của xe từ 0.002 đến 0.004 và đặc biệt là giảm tiếng ồn rít gió lọt vào cabin lên tới 7,3 decibel ở tốc độ cao. Tôi đã từng òa lên kinh ngạc khi nhận ra một cấu trúc nhỏ bé lại có thể trả lại một không gian tĩnh lặng, êm ái cho khoang lái đến vậy. Thế nhưng, tôi lại phát hiện ra một sự thật khác. Hóa ra, vị trí đắc địa nhất, cao nhất trên nóc xe lại đang biến chiếc vây cá mập thành một tử huyệt sẵn sàng phá hủy toàn bộ hệ thống điện tử thông minh trên xe của bạn chỉ vì những thói quen rửa xe, chăm xe mà chúng ta vẫn làm hàng ngày. Sự thiếu hiểu biết này đang đẩy cỗ máy bạc tỷ của bạn vào ranh giới bị phá hoại nghiêm trọng. Vậy thì cái bẫy đó đáng sợ đến mức nào và chúng ta phải làm sao để bảo vệ chiếc xe của mình đúng cách trước khi quá muộn? Câu trả lời nằm ở một bí mật được giấu kín bên dưới lớp vỏ nhựa mỏng manh. Khi tôi bắt đầu lột bỏ lớp nhựa ABS bóng bẩy đó bằng một chiếc kính hiển vi tưởng tượng, hóa ra lầm tưởng lớn nhất của đại đa số chúng ta là nghĩ rằng bên trong cái vây cá chỉ có một sợi dây đồng đơn giản để thu sóng radio FM. Bạn đã sai một cách cực kỳ tai hại. Đằng sau cái không gian nhỏ bé đó là một chiến trường công nghệ nghẹt thở, một tòa chung cư 5 tầng thu nhỏ, chứa đựng những linh kiện viễn thông tinh vi nhất của một chiếc ô tô thời đại số. Tôi đã tìm hiểu tài liệu nghiên cứu quốc tế về thiết kế anten vây cá mập cho các ứng dụng trên phương tiện giao thông, được đăng tải trên chuyên trang điện tử MDPI Electronics và thư viện IEEE-XPLO. Các kỹ sư thiên tài đã nhồi nhét thành công tới 5 phần tử bức xạ hoạt động độc lập vào một thể tích siêu nhỏ gọn, chỉ 90 x 15 x 30 mm. Tầng thứ nhất là anten radio FM truyền thống. Tầng thứ hai là hệ thống liên lạc vô tuyến chuyên dụng Tesla. Tầng thứ ba là cụm anten mạng di động băng tần rộng, quét từ 2G đến tận 5G sắp 6 GHz
tương thích hoàn hảo với các giải tần mà Viettel, Vinaphone hay Mobifone đang khai thác tại Việt Nam. Tầng thứ tư là hệ thống định vị vệ tinh toàn cầu GPS kết hợp bắt đầu. Và tầng thượng là cụm thu phát Wi-Fi nội bộ kèm kết nối tương lai V2X để xe nói chuyện với vạn vật. Trong vật lý vô tuyến, việc nhét ngần ấy loại anten phát sóng vào một không gian hẹp bằng bao diêm là một sự điên rồ, chúng sẽ đấm nhau liên tục thông qua hiện tượng nhiễu tương hỗ và nhiễu điện từ EMI. Báo cáo của MDPI đã chỉ ra rằng người ta phải dùng thuật toán di truyền để uốn lượn đường mạch anten FM trực tiếp trên nền bo mạch điện môi FG4 dày đúng 1,6 mm, đồng thời chèn một dải cấm băng tần đặc biệt để ép độ cách ly tín hiệu giữa các cổng luôn lớn hơn 15 decibel. Chính thiết kế siêu phàm này giúp xe giữ kết nối mạng và định vị thời gian thực mượt mà, ngay cả khi bạn đi vào vùng núi sóng yếu hay những hẻm nhỏ chằng chịt ở Việt Nam. Thế nhưng, chúng ta lại đang tự tay phá hủy hệ thống tinh vi này hàng ngày bằng những thói quen rửa xe và đỗ xe vô tội vạ dưới cái nắng đổ lửa, vô tình biến trạm viễn thông all-in-one này thành một quả bom nổ chậm, sẵn sàng thiêu rụi ví tiền của bạn. Bạn có biết cơ chế đó diễn ra thế nào và làm sao để cứu vãn cỗ máy bạc tỷ của mình trước khi hệ thống báo lỗi kịp hiện lên? Khi lội ngược dòng, tìm kiếm trong kho dữ liệu khiếu nại công khai của chính phủ Mỹ thuộc Cơ quan An toàn Giao thông Cao tốc Quốc gia NHTSA, tôi đã đọc được hồ sơ vụ kiện tập thể mang tên cờ Gia Phốt BMW North America, mã số 4, 22, CV 02453 tại Tòa án Liên bang Mỹ, cùng bản tin kỹ thuật nội bộ BMW số hiệu SIB 65 12 22. Toàn bộ các tài liệu pháp lý này đã lột trần một kịch bản về lỗi dột nước mắt xích và nó có thể diễn ra trong môi trường khí hậu của Việt Nam. Bắt đầu từ một chi tiết cực kỳ nhỏ, lớp keo dán hoặc lớp gioăng cao su bọc quanh chân đế vây cá mập. Vào mùa hè đổ lửa ở Việt Nam, bạn phơi xe ngoài trời với nhiệt độ mặt tôn mui xe lên tới 75 đến 80 độ C. Lớp keo dán này có thể bị nung chảy, co ngót, nứt nẻ dưới tác động của tia UV. Ngay sau đó, bạn mang xe đi rửa và người thợ dùng vòi xịt áp lực cao từ 123 đến 153 dí sát sạt vào chân vây cá để tẩy bụi. Và áp lực nước kinh hoàng đó, như một lưỡi dao sắc bén, có thể xé toạc lớp keo đã rệu rã và ép nước mưa axit hoặc nước rửa xe lọt thẳng qua lỗ khoan mui xe, âm thầm ngấm xuống lớp lót trần. Ngay bên dưới vị trí đó chính là nơi đặt hộp điều khiển viễn thông TCU, bộ não kết nối của toàn bộ chiếc xe. Nước ngấm vào có thể làm chập cháy, ăn mòn bo mạch, đánh sập nguồn cấp điện 12V và kích hoạt lỗi hệ thống gọi cứu hộ khẩn cấp trên tablo. Hệ thống SOS có thể bị tê liệt, mất sạch định vị GPS, khiến bản đồ xe quay cuồng, sai lệch hàng chục cây số. Chi phí thay thế module TCU chính hãng do phải dỡ toàn bộ trần xe được ghi nhận trong hồ sơ dao động từ 2.200 đến 3.850 đô, tức là gần 100 triệu đồng của bạn sẽ bốc cháy chỉ vì một cái vệt nước ngấm. Sự nguy hiểm có thể tăng lên gấp bội nếu bạn mua những chiếc vây cá mập độ giả giá rẻ vài chục nghìn trên mạng để dán trang trí. Lớp băng dính xốp đi kèm, gặp cái nắng 80 độ C sẽ chảy ra như cháo, và khi bạn nhấn ga lên 120 km/h trên cao tốc, lực cản gió khổng lồ sẽ giật phăng nó ra phía sau, biến nó thành một mảnh văng tử thần, găm thẳng vào kính lái xe sau. Hoặc nếu mua phải loại nhựa ABS dởm, chứa tạp chất kim loại, nó có thể tạo ra hiệu ứng lồng FA ra đê ớ, y chặn sạch sóng điện tử, biến chiếc xe thông minh thành một thực thể mù điếc hoàn toàn. Tôi đã bàng hoàng khi nhận ra những thói quen của mình lại có thể dẫn đến những hậu quả tàn khốc và tốn kém đến thế. Vậy làm thế nào để chấm dứt chuỗi sai lầm tai hại này? Quy trình bảo dưỡng và kỹ thuật siết ốc chuẩn xác của các kỹ sư chuyên nghiệp là gì để có thể cứu nguy cho chiếc xe trước khi quá muộn? Tất cả những thảm kịch tài chính và an toàn đó đều có thể được ngăn chặn nếu bạn nắm giữ bí mật bảo dưỡng chuẩn hãng. Tôi đã lật mở bản hướng dẫn kỹ thuật mã TSB 23 BD 003H của Hyundai từ kho lưu trữ NHTSA và tìm ra một quy trình kiểm soát lực siết vô cùng nghiêm ngặt mà 99% thợ sửa xe tại Việt Nam đều bỏ qua. Khi xử lý chống thấm cho chân vây cá mập, bắt buộc phải dùng keo polyurethane chuyên dụng dán kính chắn gió ô tô để chống chịu cái nắng 80 độ C. Kế đến, khi cố định đai ốc hãm từ dưới mui xe, người thợ phải dùng cờ lê lực chuyên dụng để siết đúng giải lực từ 8 Nm đến 11 Nm. Hãy lưu ý chi tiết này, nếu siết quá lỏng dưới 7,8 Nm, gioăng cao su sẽ hở khi xe rung lắc, nhưng nếu dùng súng bắn điện, siết quá chặt trên 12 Nm, lực ép sẽ làm móp méo phần tôn mui mỏng, tạo thành khe hở hình yên ngựa, khiến nước dột vào trong cabin còn tồi tệ hơn. Nhìn về tương lai, khi Việt Nam bùng nổ kỷ nguyên xe điện và đô thị thông minh, cấu trúc này có thể tiến hóa thành trạm thu sóng internet vệ tinh tầm thấp và kết nối V2X vượt trội. Ngay hôm nay khi đi rửa xe, bạn chỉ cần nhắc người thợ lùi vòi xịt áp lực cao ra xa chân vây cá ít nhất 30 cm để bảo vệ hộp điều khiển TCU của mình.
Nhìn lại toàn bộ câu chuyện, tôi nhận ra chiếc vây cá mập nhỏ bé trên nóc xe là một minh chứng hoàn hảo cho thấy những thứ chúng ta coi là hiển nhiên nhất lại chứa đựng những tri thức vĩ đại nhất. Từ cấu trúc bionic, rẽ gió triệt tiêu luồng xoáy von Karman, giảm tiếng ồn 7,3 decibel, đến tòa chung cư bo mạch FG4, nhồi nhét 5 tầng anten không nhiễu sóng, tất cả đều là đỉnh cao của tư duy cơ khí chính xác. Thế nhưng, nó cũng chính là bài học sâu sắc về sự cân bằng của công nghệ, một hệ thống càng thông minh, càng tinh vi thì lại càng mong manh trước sự thiếu hiểu biết của con người. Lớp keo có thể nứt nẻ ở 80 độ C, hay cú xịt vòi cao áp có thể phá hủy hộp TCU trăm triệu, chính là lời cảnh tỉnh lớn nhất. Sau tất cả tôi nhận ra rằng, hãy ngừng vận hành mọi thứ bằng thói quen. Hãy nâng niu, thấu hiểu cấu tạo và cơ chế hoạt động của những thiết bị xung quanh mình, từ những chi tiết nhỏ nhất như quy tắc rửa xe cách xa 30 cm hay lực siết ốc 8 Nm đến 11 Nm. Hãy làm chủ công nghệ bằng sự thông thái và thấu đáo, thay vì để sự vô tâm đốt cháy chiếc ví của bạn. Để cùng nhau tạo nên một cộng đồng lái xe văn minh và hiểu biết, tôi rất muốn lắng nghe tiếng nói từ các bạn. Trên chiếc xe của bạn, chiếc vây cá mập hiện tại là trang bị nguyên bản theo xe hay là dán độ thêm sau khi mua? Hãy để lại câu trả lời và chia sẻ quan điểm của bạn dưới mục bình luận để mọi người cùng tham khảo nhé. Đừng quên bấm xem thêm các video thú vị trên kênh, nhấn nút đăng ký và bật chuông thông báo để tiếp tục đồng hành cùng DECODE 360 Lab trong những hành trình giải mã tri thức tiếp theo. Cảm ơn bạn đã nghe.